Các bạn thử tưởng tượng một buổi sáng thức dậy, thế giới bỗng nhiên đứng hình, không một chiếc máy bay nào cất cánh. Ngay cả chiếc xe máy cà tàng của bạn bỗng trở thành một đống sắt vụn. Cả nền văn minh nhân loại trị giá hàng trăm nghìn tỷ đô la bỗng chốc sụp đổ chỉ vì một thứ duy nhất, đó là hết dầu. Nghe giống như phim viễn tưởng phải không nào? Nhưng đối với nước Mỹ đây không phải là phim mà là một bóng ma ám ảnh kinh hoàng vào năm 1973. Các bạn có tin được không? Một siêu cường đứng đầu hành tinh với kho vũ khí hạt nhân đủ sức hủy diệt trái đất lại từng phải quỳ gối, bất lực nhìn người dân của mình rồng rắn xếp hàng cây số chỉ để chờ đổ vài lít xăng. Đó là một trong những bi kịch trong lịch sử hiện đại của nước Mỹ. Và chính từ bài học của các quốc gia sa mạc cung cấp dầu khi ấy, người Mỹ đã âm thầm thực hiện một kế hoạch điên rồ đến mức không tưởng. Họ tích trữ dầu. Họ không xây những cái thùng phi khổng lồ. Họ cũng chẳng thèm dùng những bồn chứa thép lộ thiên rẻ tiền. Họ dùng hang. Vâng, đúng là hang. Mỹ đã dự trữ hàng trăm triệu thùng dầu của mình bằng cách nào? Nếu bạn đang nghĩ đến những căn cứ quân sự giống như khu vực 51 với người ngoài hành tinh thì xin chia buồn. Thực tế còn thú vị hơn nhiều. Chúng ta đang nói về những kho đựng dầu khổng lồ của nước Mỹ. Một hệ thống mang tên Dự trữ Chiến lược Dầu mỏ Hoa Kỳ, được gọi tắt là SPR. Nhiều người sẽ bảo là hay, Mỹ giàu thế, thiếu gì tiền mà không xây lấy vài nghìn cái bể thép to đùng như ở các cảng dầu cho nó hoành tráng. Nghe thì rất hợp lý đấy, nhưng nếu các bạn tính toán một chút, bạn sẽ thấy phương án đó cực kỳ không ổn và Mỹ không tích trữ dầu bằng cách đó. Chứa dầu trong bể thép trên mặt đất là một cơn ác mộng về kinh tế và an ninh. Đầu tiên là tiền. Chi phí để xây dựng và bảo trì những cái bể khổng lồ đó đắt gấp 10 đến 20 lần so với việc tận dụng những hang muối tự nhiên. Mà đâu chỉ có tiền, dầu để trong những cái bể trên mặt đất còn phải đối mặt với sự nắng mưa, sự ăn mòn của muối biển và quan trọng nhất là nguy cơ bay hơi. Dầu thô mà bay hơi thì không chỉ mất tiền mà còn cực kỳ nguy hiểm, dễ gây cháy nổ. Chưa hết, các bạn thử tưởng tượng nếu có một vụ tấn công nào đó hay một cuộc ném bom, những cái bể lộ thiên đó chẳng khác gì những quả bom hẹn giờ khổng lồ, chỉ cần một mồi lửa là cả một vùng trời sẽ biến thành biển lửa. Ngược lại, khi các bạn giấu dầu ở độ sâu cả nghìn mét dưới lòng đất, bên trong những khối đá muối cứng như thép, thì dù có bom nguyên tử nổ trên đầu, cái kho đó vẫn cứ gọi là bình chân như vậy. Và Mỹ đã giấu dầu của mình ở trong những hang muối. Muối là một vật liệu kỳ diệu của mẹ thiên nhiên. Nó không chỉ cứng mà còn có một đặc tính mà các kỹ sư cực kỳ yêu thích. Đó là muối có thể biến hình dưới áp suất cao. Khi nằm sâu dưới lòng đất, nếu chẳng may có một vết nứt nhỏ xuất hiện trên thành hang, áp lực địa chất khổng lồ sẽ ép khối muối lại và tự động hàn kín vết nứt đó ngay lập tức. Dầu không bao giờ có cửa để rò rỉ ra bên ngoài để gây ô nhiễm môi trường hay là thất thoát. Sự ngăn cách tuyệt đối cũng là một lý do khiến hang muối trở thành người bảo vệ hoàn hảo. Các bạn biết đấy, muối và dầu là hai thứ không bao giờ chịu chơi với nhau. Muối không tan trong dầu và dầu cũng chẳng thèm hòa quyện vào muối. Điều này đảm bảo rằng dầu dự trữ trong đó hàng chục năm trời vẫn giữ nguyên phẩm cấp, không bị lẫn tạp chất, không bị vi khuẩn phân hủy như để ở các môi trường khác. Thế nên, việc người Mỹ chọn hang muối không phải là một sự ngẫu hứng, mà là một phép kinh tế và kỹ thuật cực kỳ thực dụng, đúng chất, nhà giàu nhưng lại biết tính toán. Vậy thì những cái hang muối để mà Mỹ để dầu từ đâu mà ra? Có phải người Mỹ mang máy xúc xuống đào hay không? Không hề, họ đã mượn sức của thiên nhiên. Dọc theo vịnh Mexico, ở các bang như là Louisiana và Texas có những cấu trúc địa chất khổng lồ được gọi là vòm muối. Đây là những khối muối khổng lồ hình thành từ hàng triệu năm trước khi các đại dương cổ đại bay hơi và để lại những lớp muối dày đặc. Qua thời gian, các trầm tích khác đè nặng lên, khiến khối muối này bị đẩy ngược lên phía trên như những cây nấm khổng lồ xuyên qua lòng đất. Những cây nấm muối này có thể cao tới vài cây số và rộng tới vài km. Thực sự là những kỳ quan ẩn giấu mà chúng ta không thấy được từ mặt đất, nó nằm ở dưới lòng đất. Để tạo ra hang muối bên trong khối muối đó cứng như đá, các kỹ sư Mỹ sử dụng một kỹ thuật nghe thì rất là bình dân thôi. Đầu tiên thì họ khoan một cái lỗ sâu hoắm vào ngay tâm của khối muối. Sau đó thay vì dùng thuốc nổ hay máy khoan, họ bơm nước ngọt xuống dưới áp suất cực cao. Nước ngọt sẽ hòa tan muối, biến nó thành nước muối đậm đặc. Họ lại hút nước muối lên mặt đất và cứ thế, sau một thời gian dài, cứ bơm, cứ hút, một cái hang khổng lồ dần dần hình thành ngay bên trong lòng khối đá muối. Bạn có tưởng tượng được kích thước của nó không? Một cái hang đơn lẻ có thể cao bằng tòa nhà Empire State và rộng bằng mấy cái sân bóng đá gộp lại. Toàn bộ hệ thống tích trữ dầu của Mỹ có tới 60 cái hang như vậy, đủ sức chứa hơn 700 triệu thùng dầu. Việc tạo ra hang bằng cách hòa tan muối này không chỉ giúp tạo ra những kho chứa khổng lồ mà còn đảm bảo bề mặt trong hang cực kỳ nhẵn nhụi và kín kẽ. Hang hình thành rồi thì việc duy trì nó cũng rất là thú vị. Các trạm bơm trên mặt đất chỉ là những văn phòng nhỏ với hệ thống đường ống,
Nhìn vào chẳng ai biết dưới chân mình đang là một gia tài khổng lồ đủ để vận hành cả nước Mỹ trong nhiều tháng nếu có biến cố. Sự kết hợp giữa quy luật địa chất và trí tuệ kỹ thuật đã biến những vùng đất xình lầy ở Vịnh Mexico trở thành pháo đài năng lượng kiên cố bậc nhất trên hành tinh. Đến đây, chắc là nhiều người sẽ thắc mắc, hang thì sâu cả 1000 mét, miệng ống thì bé tí, làm sao mà hút dầu lên cho kịp khi mà có việc khẩn cấp? Chẳng lẽ dùng máy bơm siêu trường siêu trọng à? Thực tế thì cách làm của họ lại đơn giản đến mức kinh ngạc, dựa trên đúng nguyên lý mà chúng ta đã học từ hồi xưa. Dầu nhẹ hơn nước và dầu thì không tan trong nước. Khi cần lấy dầu ra, các kỹ sư không cần phải thả ống hút xuống tận đáy. Họ làm một điều ngược lại, họ bơm nước ngọt vào tận đáy hang hoặc đôi khi là nước muối qua một đường ống dẫn. Vì nước nặng hơn dầu, nó sẽ chìm xuống dưới đáy hang và đóng vai trò để đẩy dầu lên. Lớp dầu thô vốn đang nổi phía trên sẽ chui tọt vào đường ống dẫn ra ngoài. Áp lực từ việc bơm nước vào sẽ ép dầu chảy ngược lên trên mặt đất một cách tự nhiên và liên tục. Quy trình này cực kỳ hiệu quả vì nó không đòi hỏi những hệ thống máy bơm quy mô phức tạp, dễ hỏng ở độ sâu lớn. Cứ bơm nước vào là dầu lại chảy ra, đơn giản như việc bạn bóp một tuýp kem đánh răng. Tuy nhiên cái gì cũng có giá của nó. Mỗi lần mà bơm nước ngọt để lấy dầu ra, nước đó sẽ lại hòa tan thêm một chút muối ở thành hang. Điều đó có nghĩa là sau mỗi lần lấy dầu, cái hang nó lại nở ra, nó lại to ra hơn một chút. Nghe thì hay đấy, bởi vì lần sau cái hang sẽ to ra và chứa được nhiều dầu hơn. Nhưng thực tế đó lại là một rủi ro. Nếu cái hang cứ to mãi, thành hang sẽ mỏng đi và đến một lúc nào đó, áp lực 1000 tấn của đất đá xung quanh có thể làm sụp đổ toàn bộ cấu trúc hang. Chính vì thế, việc quyết định xả kho dự trữ không bao giờ là một việc làm ngẫu hứng của Tổng thống Mỹ. Mỗi lần xả dầu là một lần họ phải đánh đổi tuổi thọ của hang. Các kỹ sư phải tính toán nát óc xem bơm bao nhiêu nước là đủ, áp suất bao nhiêu là an toàn để không làm hỏng kỳ quan địa chất này. Điều này giải thích tại sao dù giá xăng có tăng cao, người ta vẫn rất dè dặt khi động vào kho dự trữ dầu mỏ của nước Mỹ, vì đó thực sự là nguồn lực dự phòng cuối cùng và không thể phung phí. Nhưng tại sao tất cả các kho dự trữ này lại tập trung hết ở Texas và Louisiana mà không chia ra mỗi bang một ít cho nó công bằng? Câu trả lời nằm ở hai chữ vận chuyển. Vịnh Mexico chính là trái tim của ngành công nghiệp dầu khí ở Mỹ. Ở đây có sẵn một mạng lưới đường ống dẫn dầu dày đặc như mạng nhện, kết nối trực tiếp với các nhà máy lọc dầu lớn nhất của nước Mỹ và các cảng biển sầm uất. Khi dầu được đẩy lên từ các hang muối, nó không cần phải đi đâu xa bằng xe bồn hay tàu hỏa cả. Nó được đổ thẳng vào các đường ống hiện có và chảy ngay đến nhà máy lọc dầu chỉ trong vài giờ. Sự liên kết chặt chẽ này đảm bảo rằng trong trường hợp xảy ra chiến tranh hay thiên tai làm đứt gãy nguồn cung quốc tế, nước Mỹ có thể phản ứng cực kỳ nhanh. Dầu từ lòng đất sẽ được lọc biến thành xăng, dầu diesel trong thời gian ngắn để duy trì hoạt động của quân đội và các dịch vụ thiết yếu. Ngoài ra, việc đặt các kho dự trữ gần biển cũng giúp việc nhập dầu vào đây và nạp đầy các hang muối trở nên thuận tiện hơn. Các tàu chở dầu khổng lồ từ khắp nơi trên thế giới có thể cập cảng và bơm dầu trực tiếp xuống lòng đất thông qua các đường ống kết nối. Thế nên, vị trí của các hang muối không chỉ là sự tình cờ địa chất mà còn là một sự tính toán chiến lược về mặt hạ tầng. Người Mỹ đã xây dựng một hệ sinh thái năng lượng hoàn chỉnh, nơi mà việc khai thác, dự trữ và chế biến nằm sát cạnh nhau. Điều này tạo ra một lợi thế cạnh tranh cực kỳ lớn, giúp họ không chỉ tự bảo vệ mình mà còn có khả năng gây ảnh hưởng lên giá dầu toàn cầu chỉ bằng một thông báo phát đi từ Nhà Trắng. Nhìn rộng ra thì câu chuyện về cách người Mỹ dự trữ dầu cho chúng ta thấy một tầm nhìn chiến lược sâu sắc. Họ không chỉ nhìn vào cái lợi trước mắt mà luôn có một kế hoạch dự phòng cho những kịch bản tồi tệ nhất. Việc biến những hang muối sâu thẳm thành các kho báu năng lượng là minh chứng cho việc dùng trí tuệ để chế ngự và tận dụng thiên nhiên. Dù sau này thế giới có chuyển sang dùng xe điện hay là năng lượng tái tạo, thì bài học về sự chuẩn bị, về cách xây dựng một hệ thống phòng ngự vững chắc dưới lòng đất vẫn luôn còn giá trị từ nước Mỹ. Bạn thấy sao? Bạn thấy sao về trí tuệ của người Mỹ? Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện. Nếu thấy câu chuyện này hấp dẫn, hãy nhấn nút like và đăng ký kênh. Và hẹn gặp lại ở trong các video tới.